Giang ơi, cho em mua vài hộp bánh đậu xanh với. Hiếu hả? 2 hôm trước chị thấy Hiếu vào mua bánh đậu xanh rồi cơ mà. Mà Hiếu lại vào mua nữa hả? Không, hôm nay em dẫn bạn em đến. Đây là bạn DJ người Mỹ. Chào chị. Chào em nhé. DJ rất thích bánh đậu xanh. 2 năm trước em có cơ hội thử ăn bánh đậu xanh lần đầu tiên. Em cảm thấy rất ngon. DJ nói tiếng Việt tốt nhỉ? Ôi dồi ôi, cảm ơn. DJ mới học tiếng Việt cách đây 1 năm. Wow. DJ có biết làm cái cách làm bánh đậu xanh không? DJ chưa biết, chắc là khó lắm. We could see that in the conversation, when talking about a time in the past, they still use cách đây, but also use the word trước. 2 hôm trước chị thấy Hiếu vào mua bánh đậu xanh rồi cơ mà. Uh, 2 năm trước em có cơ hội thử ăn bánh đậu xanh lần đầu tiên. DJ mới học tiếng Việt cách đây 1 năm. Now, both of these words are used to describe the distance of time in the past, but there are differences in exposition in the sentence as follows. Số lượng thời gian, amount of time, trước. Cách đây, số lượng thời gian, amount of time. So, trước comes after the words indicating time, and cách đây comes before the words indicating time. Please note this to use the words properly. For example, 3 năm trước tôi ở Hà Nội. Or, cách đây 3 năm tôi ở Hà Nội. 2 tiếng trước anh ấy đã gặp cô Mai. Or, cách đây 2 tiếng anh ấy đã gặp cô Mai. Now, to better remember the differences between trước and cách đây, with words indicating time, let's do the following exercise. Which sentences are correct and which ones are wrong in the following? 1. Trước 2 tiếng, tôi đã đi uống cà phê với cô ấy. 2. Chúng tôi đã trở thành bạn của nhau 10 năm cách đây. 3. Anh ấy đã mua nhà riêng cách đây 2 năm. 4. 2 ngày trước, họ đã đi du lịch ở Pháp. 5. Họ đã học tiếng Việt từ trước 3 năm. Let's now check out our answers to see if you have all the correct answers. 1. Trước 2 tiếng, tôi đã đi uống cà phê với cô ấy. This is wrong. The correct answer should be 2 tiếng trước instead of trước 2 tiếng. Number 2. Chúng tôi đã trở thành bạn của nhau 10 năm cách đây. This sentence is also wrong. The correct answer should be cách đây 10 năm instead of 10 năm cách đây. Number 3. Anh ấy đã mua nhà riêng cách đây 2 năm. This sentence is completely correct as cách đây stands before time. Number 4. 2 ngày trước, họ đã đi du lịch ở Pháp. This is also correct as trước stands after time. Number 5. Họ đã học tiếng Việt từ trước 3 năm. This is wrong. The correct answer should be 3 năm trước instead of trước 3 năm. So, we should say họ đã học tiếng Việt từ 3 năm trước. This is the first time DJ and Hiếu had the opportunity to experience the process of making green bean cake, so of course they both felt very nervous. Đây là bánh đậu xanh. Bánh đậu xanh. Dạ.
Đặc sản của Hải Dương được sản xuất từ đậu xanh, từ hạt đậu xanh, đường, mía và dầu thực vật. Đây là bột bánh và các bạn ấy dùng các cái khuôn này để định hình ra cái bánh đậu xanh như thế nào. After seeing how to make green bean cakes, DJ had the opportunity to try and use the mold to shape the green bean cake. This job is not easy at all. Ấn gì? Ấn xuống, ấn mạnh ra. Cầm cả, đặt lên, cầm cả đây, ấn lên. Ấn này xuống. Đó, để chuyển ra kia. Đấy, rất là giỏi. Rất là tốt. Rồi, các bạn. Sát xuống, sát, đúng rồi. Rồi, cho bắt đầu. Các bạn. Chắc chắc lên. Nó phải chắc. Rồi, cứ ấn chắc của nó. So today we have learned about the adverbs that indicate space and time. Please remember to distinguish cách and cách đây to refer to the distance of space, and trước and cách đây to refer to a time in the past. And that's it, the end of this episode of Xin Chào Vietnam. Hope you have had an interesting time learning a new structure, new words with us, and enjoying the Hải Dương specialty. Thank you so much for tuning in, and until next time.